chúng ta cùng bước đến để chúng ta cùng cầu nguyện. To come forward so we can all pray together. Chúng ta bày tỏ tấm lòng của chúng ta đối với Chúa. You show your heart, you are seeking God. Chúa thấy được mỗi chúng ta. The Lord is seeing your heart right now, each and every one of us. Xin Chúa ban sức mạnh của Ngài cho chúng ta. May the Lord give His strength to us. Ánh sáng của Ngài cho chúng ta. His light to us. Sự khôn ngoan của Ngài cho chúng ta. His wisdom to us. Lòng khiêm hạ cho chúng ta. His humility to us. Sự nhẫn nhục cho chúng ta. His patience enduring to us. Xin Chúa đổ đầy Thần Linh của Ngài trên mỗi chúng ta. May He pour out His Holy Spirit upon us. Để chúng ta vừa muốn vừa làm theo ý tốt của Ngài. So that you will want to please the Lord God. Xin Chúa giúp cho môi miệng chúng ta nói ra những lời cao trọng. May the Lord cause you to speak a high thing. Đôi tay của chúng ta làm những cái việc có giá trị. And your hands will do things that valuable. Đôi chân của chúng ta sẽ bước đi đến những cái nơi mà thật là tốt đẹp. Your feet shall walk into the right place that is so pleasing to God. Và cả cuộc đời của chúng ta hướng về thiên quốc. And all your lives you shall aim to God. Tất cả những cái việc làm của chúng con để chúng con được phước hạnh. And all the things that we do that we want to do so we shall be blessed. Xin Chúa đổ phước trên chúng con. May the Lord pour out His blessings upon us. Xin Chúa tẩy thanh đời sống của chúng con. Lord, sanctify us, purify us. Loại bỏ những cái ô uế, những cái điều gian ác còn lại trong chúng con. Remove all the impurities, all the wickedness that's still remaining in our heart. Và xin cho chúng con thật sự được xứng đáng trước mặt Ngài. May we be worthy standing before you now. Xin đi cùng chúng con. Walk with us, Lord. Trợ giúp chúng con trong mọi việc. Help us and assist us. Và cho lòng của chúng con luôn ở trong sự dẫn dắt của Ngài. Let our hearts be following you and walking under your guidance. Chúa ơi, chúng con xin giao tâm linh của chúng con trong tay của Ngài. Lord, we give you our hearts, our spirits. Tâm hồn của chúng con ở trong sự dẫn dắt của Chúa. Our souls into your guiding hand. Đừng để cho chúng con nổi giận với những cái điều không đúng. Do not let us be angry with the things that is so not proper. Xin ban cho chúng con có một tấm lòng thanh tịnh. May our hearts be still. Xin giúp cho chúng con thật sự là những người khiêm nhường. Help us be truly people who are humble. Xin cho chúng con trở thành những người rất là khôn ngoan. Let us be the people who are so wise. Để những gì mà chúng con làm sẽ làm vinh hiển danh Ngài. So that everything we do shall glorify you. Những lời chúng con nói sẽ gây dựng những người chung quanh chúng con. The words we speak shall uplift other people around us. Xin ban cho chúng con tình thương của Ngài. Give us your love, O Lord. Để chúng con có thể yêu những người lân cận của mình. So that we will love our neighbors. Chúng con có thể yêu những người xa lạ. So that we will love those strangers. Và thậm chí chúng con có thể tha thứ cho kẻ thù chúng con. And even we forgive our enemies. Xin ở cùng những công việc của chúng con làm trong năm mới. Be with us in the things that we do in this new year. Ở cùng chúng con những bước chúng con đi đến những nơi nào. Be with us wherever we step into. Những lời chúng con sẽ nói trong tương lai. The words that we shall speak. Tất cả những cái cuộc giao du của chúng con khi chúng con gặp gỡ ai. All the relationships, all the connections that we shall have. Lạy Chúa, xin ở với chúng con. Be with us, O Lord. Xin nắm tay chúng con và dìu dắt chúng con. Take our hands and guide us, Lord. Và xin Ngài dừng lại chúng con nếu chúng con có những điều, những bước chân sai lầm. Stop us when we are wandering or going astray. Xin ngăn cản chúng con nếu chúng con có những cái quyết định không đúng đắn. Stop us and preventing us when we have unwise decisions. Xin ban cái sự mạnh mẽ cho chúng con. Give us your strength. Để chúng con đủ can đảm mà làm những cái việc mà đáng làm. So we will have the courage to do the things that need to be done. Xin giúp cho chúng con để chúng con có một tấm lòng rộng rãi. Help us so we will have a generous heart. Để chúng con có thể ban cho. So that we can give. Xin giúp cho chúng con để chúng con có một cuộc sống thành công. Help us so that we will have a life full of success. Để chúng con có thể bày tỏ sự vinh hiển của Ngài. So that we shall reveal your glory. Chúng con có thể cứu giúp nhiều người. We will help and minister to many people. Chúa ơi, xin ban phước cho chúng con. Bless us, O Lord. Trên nhà của chúng con ở. Upon our household. Trên những chiếc xe chúng con đi. Upon our cars and transportation. Trên những công việc chúng con đang làm. On the works that we are doing. Trên những cái chỗ, những cái công sở mà chúng con đương hiện diện. The places our works of employment. Xin ở cùng chúng con. Be with us, O Lord. Bảo vệ chúng con. Cover us, Lord. Dẫn dắt chúng con. Lead us and guide us. Để chúng con thật sự là những người được phước. So that we shall truly be people who are chúng blessed. Chúng con dâng tất cả chúng con trong Ngài. We offer ourselves to you. Xin Chúa làm những việc diệu kỳ trong chúng con. Do all the wonderful things in our life. Chúng con muốn tôn cao Ngài. We want to lift you up high. Xin sử dụng đời sống chúng con. Use our life, O Lord. Và xin giúp chúng con khiêm nhường nếu chúng con được Chúa sử dụng. Help us be humble so that you can use us. Chúng con hiệp chung để cầu nguyện. And we pray together. Trong danh Chúa Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. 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 Xin Chúa ban phước cho chúng ta. May the Lord bless you. May the Lord God bless you.
Xin cảm ơn.